Gió cuộn mây đưa về làm không gian chợt tối, khu phố xưa điêu tàn vì tay quân giặc thù. Nghẹn ngào tôi nghe như trời đất vỡ, xót xa phố phương ôi dâng bao căm hờn. Lối nhỏ xưa đâu còn và dung nhan thuở ấy, tôi biết đâu mà tìm.